trong khi 99% người dân đang cất đô la trong két sắt, chấp nhận lạm phát và rủi ro, thì 1% giới tinh hoa tài chính đang dùng chính những tờ đô la đó làm con tin để vay về hàng chục, hàng trăm tỷ đồng với lãi suất rẻ không tưởng. Và câu trả lời cho câu hỏi lớn nhất, điều này có phạm pháp không? Tôi sẽ trả lời ngay. Không những không phạm pháp, nó còn là một nghiệp vụ được các ngân hàng khuyến khích. Chào mừng các bạn quay trở lại với Trí tuệ tài chính. Kênh của chúng ta tin rằng đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Hôm nay, chúng ta sẽ mổ xẻ một trong những chủ đề bí mật nhất, nhạy cảm nhất, nhưng cũng quyền lực nhất trong giới tài chính cá nhân và doanh nghiệp, kỹ thuật dùng đô la Mỹ để huy động vốn Việt Nam đồng. Nỗi đau bây giờ là gì? Các chủ doanh nghiệp, các nhà đầu tư đang khát vốn. Lãi suất vay Việt Nam đồng, dù đã hạ nhiệt, vẫn còn cao. Tiếp cận vốn thì khó khăn. Trong khi đó, rất nhiều người trong chúng ta, sau nhiều năm tích lũy, đang có một lượng USD nhàn rỗi. Chúng ta giữ nó để phòng thủ, để chống trượt giá. Nhưng chúng ta đang để chết một tài sản cực kỳ mạnh. Sự nhầm lẫn của đám đông là gì? Họ nghĩ rằng việc nhà nước cấm đô la hóa đồng nghĩa với việc cấm mọi giao dịch liên quan đến USD. Họ nghĩ rằng gửi tiết kiệm USD lãi suất 0% là vô dụng. Họ sợ rằng thế chấp USD để vay là vi phạm pháp luật. Và đây chính là sai lầm khiến họ mất đi hàng trăm triệu đồng chi phí lãi vay mỗi năm. Lời hứa của video này, trong 15 phút tới, tôi sẽ phân tích cặn kẽ, từ A đến Z, cơ chế pháp lý, bài toán tài chính, và những rủi ro ẩn giấu của nghiệp vụ này. Xem xong video này, bạn sẽ biết chính xác cách biến khối USD chết trong két sắt thành chìa khóa vàng để mở ra một dòng vốn Việt Nam đồng giá rẻ. Để hiểu tại sao chúng ta lại có tâm lý sợ hãi này, chúng ta phải quay lại lịch sử một chút. Giai đoạn 2011 đến 2013, Việt Nam đã thực hiện một chiến dịch chống đô la hóa quyết liệt. Đỉnh điểm là vào năm 2015. Ngân hàng Nhà nước ra thông tư quy định lãi suất tiền gửi USD cho cá nhân và tổ chức bằng 0%. Đúng vậy, 0%. Động thái này nhằm mục đích gì? Giảm sức hấp dẫn của việc găm giữ USD, khuyến khích người dân chuyển đổi sang Việt Nam đồng, ổn định tỷ giá. Và nó đã thành công. Nhưng chính con số 0% này đã tạo ra một điểm mù tâm lý. Mọi người nghĩ, gửi USD lãi 0%, thà tôi giữ ở nhà còn hơn. Và đó là lúc họ bắt đầu sai. Chúng ta đi vào cụm luận điểm đầu tiên, sự thật lệch pha về tiết kiệm USD. Bạn không thể thế chấp sổ tiết kiệm USD để vay USD. Hãy nhớ kỹ điều này. Pháp luật Việt Nam hạn chế tối đa việc cho vay bằng ngoại tệ, trừ một số trường hợp doanh nghiệp xuất nhập khẩu rất đặc thù. Nhưng, bạn hoàn toàn có thể dùng sổ tiết kiệm USD hoặc số dư USD trong tài khoản của bạn làm tài sản đảm bảo để vay Việt Nam đồng. Đây là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau. Một bên là vay ngoại tệ, bị cấm. Một bên là vay Việt Nam đồng bằng tài sản đảm bảo là ngoại tệ, hoàn toàn được phép và rất phổ biến. Tôi sẽ cho các bạn một ví dụ cụ thể. Giả sử Bắc An, một chủ xưởng gỗ, có 100.000 đô la Mỹ tiền tiết kiệm. Nếu Bắc An cất 100.000 đô la Mỹ này trong két sắt, rủi ro, mất cắp, hỏa hoạn và quan trọng nhất, lạm phát của chính đồng đô la, đồng USD cũng mất giá, không phải không? Đó là một tài sản chết. Nếu Bắc An mang 100.000 đô la Mỹ này gửi tiết kiệm ngân hàng, lãi suất đúng là 0%, bác không nhận được đồng lãi nào. Nhưng, hành động gửi tiết kiệm này đã biến một tài sản chết thành một chìa khóa vàng. Bởi vì ngay sau khi bác An có cuốn sổ tiết kiệm 100.000 đô la Mỹ đó, bác có thể nói với ngân hàng, tôi muốn dùng chính cuốn sổ này làm tài sản đảm bảo để vay vốn kinh doanh bằng tiền Việt. Ngân hàng sẽ nói, tuyệt vời, thưa bác. Đây là điểm neo tư duy số 1. Đô la trong két là tài sản chết. Đô la trong ngân hàng, dù lãi suất 0%, lại là chìa khóa vàng để mở khóa một tài sản hoàn toàn khác. Đó là dòng vốn Việt Nam đồng. Nếu bạn vừa lên một tiếng và nhận ra mình cũng đang có một tài sản chết như vậy, hãy dành một giây nhấn nút like video này. Vì phần tiếp theo, chúng ta sẽ mổ xẻ tại sao ngân hàng lại yêu thích món tài sản này đến vậy. Chúng ta bước vào cụm luận điểm thứ hai, phân tích cơ chế con tin. Tại sao tôi gọi nó là con tin?
Bởi vì khi bạn thế chấp một mảnh đất, ngân hàng phải đi định giá, phải kiểm tra quy hoạch, và nếu bạn vỡ nợ, họ phải trải qua một quy trình phát mãi, thanh lý cực kỳ tốn kém và mất thời gian. Mảnh đất đó có thể bị mất thanh khoản. Nhưng khi bạn thế chấp cuốn sổ tiết kiệm USD, rủi ro của ngân hàng bằng bao nhiêu? Bằng không, tuyệt đối bằng không. Thứ nhất, tài sản đó, 100.000 đô la Mỹ, đang nằm ngay trong hệ thống của họ. Họ đang giữ nó. Thứ hai, nó là tài sản có tính thanh khoản cao nhất hành tinh. Nó là tiền. Thứ ba, họ không cần định giá. Giá trị của nó rõ ràng. Thứ tư, họ không sợ rủi ro tỷ giá. Vì tài sản đảm bảo là USD, khoản vay là Việt Nam đồng. Nếu tỷ giá tăng, tài sản đảm bảo của họ, quy ra Việt Nam đồng, càng có giá trị. Vì rủi ro bằng không, nên ngân hàng trải thảm đỏ cho bạn vay. Và đây là phần hay nhất. Chúng ta sẽ nói về con số. Bắc An có sổ tiết kiệm 100.000 đô la Mỹ. Tại tỷ giá 25.000, cuốn sổ này trị giá 2,5 tỷ Việt Nam đồng. Đối với bất động sản, tỷ lệ cho vay trên tài sản đảm bảo thường chỉ là 70%, tối đa 80%. Nhưng đối với tài sản đảm bảo là sổ tiết kiệm, bất kể là Việt Nam đồng hay USD, tỷ lệ vay trên tài sản đảm bảo là cực cao. Các ngân hàng sẵn sàng cho bạn vay 90%, 95%, thậm chí 100% giá trị quy đổi. Chúng ta lấy con số khiêm tốn là 90%. Bắc An ngay lập tức được cấp một hạn mức tín dụng 90% của 2,5 tỷ, tương đương 2 tỷ 250 triệu đồng. Và điều quan trọng nhất đây, lãi suất. Nếu Bắc An dùng xưởng gỗ của mình để thế chấp, lãi suất vay kinh doanh hiện tại, giả sử là 10% một năm. Nhưng vì Bắc An dùng sổ tiết kiệm USD, tài sản không rủi ro cho ngân hàng sẽ cho bác một mức lãi suất ưu đãi đặc biệt. Mức lãi suất này có thể chỉ là 6,5% hoặc 7% một năm. Chúng ta hãy làm một phép toán. Với khoản vay 2,25 tỷ, lãi suất thông thường 10%, Bắc An trả 225 triệu tiền lãi mỗi năm. Lãi suất ưu đãi 7%, Bắc An trả một năm 7,5 triệu tiền lãi mỗi năm. Chỉ bằng một động tác thông minh là dùng sổ USD làm bảo chứng, Bắc An đã tiết kiệm được gần 70 triệu đồng tiền lãi vay mỗi năm. Đây là điểm neo tư duy số 2. Bạn đang dùng một tài sản 0% rủi ro với ngân hàng để đổi lấy một chi phí vốn thấp nhất thị trường. Đây không phải là thế chấp theo nghĩa thông thường, đây là bảo chứng. Bạn có thấy sự khác biệt 70 triệu đồng này không? Bạn sẽ dùng 70 triệu tiết kiệm được này vào việc gì cho doanh nghiệp của mình? Tăng lương cho nhân viên? Tái đầu tư? Hãy bình luận ngay bên dưới ngành nghề kinh doanh của bạn và bạn sẽ làm gì với chi phí vốn rẻ này. Nhưng, nghe thì như một bữa trưa miễn phí. Nhưng trong tài chính, không bao giờ có bữa trưa miễn phí. Nó chỉ có bữa trưa dành cho người thông minh biết tính toán rủi ro. Chúng ta bước vào cụm luận điểm thứ 3, bài toán arbitrage và rủi ro ẩn. Arbitrage là thuật ngữ chỉ việc kinh doanh chênh lệch giá. Ở đây, đó là chênh lệch lãi suất. Bắc An vay được 2,25 tỷ với lãi suất 7%. Bài toán chỉ thành công khi Bắc An dùng 2,25 tỷ này tạo ra một tỷ suất lợi nhuận cao hơn 7%. Hãy xem các kịch bản. Kịch bản 1, ngớ ngẩn. Bắc An vay 2,25 tỷ, lãi 7%, rồi lại gửi tiết kiệm Việt Nam đồng, lãi 5%. Đây là Bắc An đang tự đốt 2% chênh lệch. Kịch bản 2, rủi ro pháp lý. Bắc An mang tiền đi cho vay nặng lãi, 20 đến 30%, rủi ro cực cao về pháp lý và thu hồi nợ. Kênh trí tuệ tài chính không bao giờ khuyến khích điều này. Kịch bản 3, thông minh. Bắc An dùng 2,25 tỷ này để nhập một lô hàng gỗ. Bình thường, nếu không có vốn, Bắc phải đi vay 10%. Giờ Bắc chỉ vay 7%. Bắc đã tối ưu được 3% chi phí vốn trên hoạt động kinh doanh cốt lõi của mình. Đây chính là mục đích của đòn bẩy thông minh. Vậy rủi ro nằm ở đâu nếu lãi suất đã được cố định? Rủi ro lớn nhất và là rủi ro ẩn mà ít người nói cho bạn biết, chính là biến động tỷ giá. Đây là một bài toán 3 biến số mà bạn phải giải. Lãi suất vay Việt Nam đồng đã biết, ví dụ 7%. Lợi tức từ hoạt động kinh doanh phải cao hơn 7%. Biến động của tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng.
chúng ta hãy phân tích rủi ro tỷ giá. Tài sản gốc của bác An là 100.000 đô la Mỹ. Khoản nợ của bác An là 2,25 tỷ Việt Nam đồng. Kịch bản A, tuyệt vời, tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng tăng 10% vào cuối năm, từ 25.000 lên 27.500. Tài sản gốc 100.000 đô la Mỹ, giờ trị giá 2,75 tỷ Việt Nam đồng. Lãi 250 triệu trên tài sản gốc. Khoản nợ 2,25 tỷ, lãi 157,5 triệu, bằng 2,4075 tỷ Việt Nam đồng. Trong kịch bản này, bác An thắng lớn. Bác vừa có vốn rẻ để kinh doanh, mà tài sản gốc của bác là USD lại vừa tăng giá trị so với khoản nợ là Việt Nam đồng. Đây là lãi kép. Kịch bản B, xấu, tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng giảm 5%, giả sử điều này xảy ra, từ 25.000 xuống còn 23.750. Tài sản gốc 100.000 đô la Mỹ, giờ chỉ còn trị giá 2.375 tỷ Việt Nam đồng. Khoản nợ 2,25 tỷ, lãi 157,5 triệu, bằng 2,4075 tỷ Việt Nam đồng. Khoản nợ của bác An 2,4075 tỷ, giờ còn lớn hơn cả giá trị của tài sản gốc 2.375 tỷ. Bác An đã bị lỗ trên phương diện tỷ giá, dù bác vẫn đang hưởng lợi từ lãi suất vay rẻ. Đây là điểm neo tư duy số 3. Người thông minh không chỉ dùng đòn bẩy. Họ dùng đòn bẩy khi đã tính toán được rủi ro. Trong trường hợp này, rủi ro lớn nhất không phải lãi suất, mà là tỷ giá. Bạn chỉ nên dùng kỹ thuật này khi bạn có dự đoán, dựa trên phân tích vĩ mô, rằng tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng sẽ ổn định hoặc tăng trong tương lai. Vậy, chúng ta đi đến phần cuối cùng, chiến lược hành động và kết luận. Tóm lại, kỹ thuật này là gì? Đầu tiên, bạn phải phân biệt rõ tích trữ USD và gửi tiết kiệm USD. Một cái là tài sản chết, một cái là chìa khóa vàng. Thứ hai, chúng ta có công thức huy động vốn thông minh. Công thức này vận hành cực kỳ đơn giản nhưng hiệu quả. Bạn lấy chính khối tài sản USD, thứ đang ngủ đông với lãi suất 0% trong ngân hàng, và dùng nó làm tài sản bảo chứng. Ngay lập tức, ngân hàng sẽ cho bạn vay ngược lại một dòng vốn bằng Việt Nam đồng với một mức lãi suất cực kỳ thấp, ví dụ chỉ 7%. Và bước quyết định là đây, bạn cầm dòng vốn rẻ 7% này, bơm thẳng vào hoạt động kinh doanh cốt lõi của mình, chính là nơi bạn hiểu rõ nhất, là nơi đang tạo ra tỷ suất lợi nhuận thực tế cao hơn nhiều, ví dụ 15% đến 20%. Đây chính là nghệ thuật dùng một tài sản tưởng chừng như chết để mở khóa một dòng vốn rẻ, và dùng dòng vốn rẻ đó để tạo ra lợi nhuận chênh lệch. Thứ ba, ai nên sử dụng kỹ thuật này? Người đang có nguồn USD nhàn rỗi, chưa biết làm gì, và không muốn nó chết trong két. Người đang có nhu cầu vốn Việt Nam đồng cho hoạt động kinh doanh thực và hiệu quả, chứ không phải vay để đầu cơ rủi ro. Người có nhận định rằng tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng trong trung và dài hạn sẽ ổn định hoặc tăng lên, mà đây là xu hướng khá rõ ràng trong bối cảnh hiện tại. Và để trả lời dứt khoát câu hỏi ban đầu, nó có phạm pháp không? Việc bạn tích trữ USD vật chất số lượng lớn không rõ nguồn gốc là một rủi ro pháp lý. Nhưng việc bạn gửi tiết kiệm USD có nguồn gốc rõ ràng vào ngân hàng và dùng cuốn sổ tiết kiệm đó làm tài sản bảo chứng để vay ra Việt Nam đồng là hoàn toàn hợp pháp. Nó là một nghiệp vụ ngân hàng thông thường và vô cùng thông minh. Đừng để nỗi sợ hãi thiếu hiểu biết hay con số lãi suất 0% đánh lừa bạn. Hãy biến tài sản phòng thủ của bạn thành một công cụ tấn công tài chính hiệu quả. Nếu video này đã thay đổi hoàn toàn tư duy của bạn về cách bạn nhìn nhận 100 đô la trong ví của mình, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Bởi vì bạn sẽ không muốn bỏ lỡ video phân tích chuyên sâu của chúng ta vào tuần tới. Chủ đề mồi mà tôi đã hứa. 3 kỹ thuật vay ngân hàng mà 99% chủ doanh nghiệp SME không hề biết. Hãy nhớ, đầu tư là trí tuệ, không phải may mắn. Tôi là kênh Trí Tuệ Tài Chính. Hẹn gặp lại các bạn.